hàng khủng. Khi tương lai mơ hồ đầy ô trống, còn người ta địa vị thành công đón đưa em bằng cả thế giới là ước mơ bao ngày. Chậm chững bước vào đời, không em anh chơi với niềm tin vây hồi ký ức xưa toàn lừa dối. Em đã đang lắng nghe tiếng đời. Ui giời, wow, tổ này chắc bầu khủng nhất rồi. Có bầu này, em bầu nhá. Ui giời ơi, bầu này mới gọi là bầu khủng à. Thấy chưa?